Kính chào quý vị khán giả. Colorman đang có mặt tại thôn Lý Hòa, xã Nhân Lý, Quy Nhơn, Bình Định. Trong hành trình khảo sát bên này trong hành trình khảo sát các điểm đến với lại các cái nội dung cho một cái chương trình truyền hình thực tế mới mang tên The Journey, chuyến đi nhớ đời. Và ở đây là hôm nay mình đến thăm một cái hộ làm mắm. Ở đây có nước mắm, ở đây có mắm ruốc này, nó ngon lắm ở Nhân Lý. Ồ, quá trời luôn. Mấy cái khạp đây làm thủ công nha bà con, cho nên là làm phù thủ công, cho nên mình bà con bác mình cũng biết rồi. Thì làm thủ công thì đương nhiên là mình thấy nó không có bài bản như là làm công nghiệp đó, nhưng mà ngược lại thì nó có những cái hay của nó. Cái mùi nước mắm thơm quá. Có đây là những cái khạp mà mình nghĩ chắc khạp bò để làm mắm nè, để cá cơm nè. Cái khạp ở đây bằng xi măng, nó hơi khác nha. Mấy cái nó khác với mấy cái lu, mấy cái khạp ở các cái vùng làm mắm khác. Thơm quá. Thơm. Dạ. Ủa mấy cái lu ủa vậy hả, chị có coi hả? Đây đó, những cái thùng mà ở nhà làm đây. Ôi cái mùi thơm quá vậy trời. Ủa ra đây mình làm mình bán ở đâu chị? Dạ đây em bán xuống chợ hả? Nói chung là bán cho khách hàng quen em. Cũng có siêu thị Coopmart, rồi cũng có nhiều đầu hợp đồng ở bưu điện của Quy Nhơn đây. Dạ. Dạ. Rồi cũng có mấy mối ở thành phố Hồ Chí Minh. Ồ vậy hả chị? Dạ. Ở Hà Nội. Nói chung là khách hàng rất là nhiều chỗ biết tới, chứ mà điều mình chưa có cái đại lý để mà mình phân phối là chưa có cái điểm đó. Còn khách hàng em thì rất là nhiều. Còn mình làm cái này kiểu như hộ gia đình thôi hả chị? Dạ, đây là... Có thương hiệu gì không? Dạ em có thương hiệu. Nói chung là cơ sở nước mắm em làm là lớn nhất ở xã Nhân Lý. Cơ sở chị tên gì? Dạ, cơ sở của em là Hương Thanh. Hương Thanh. Dạ. Nước mắm truyền thống Nhân Lý. Hương Thanh. Nhân Lý Hương Thanh. Dạ. Đây mấy cái thùng nó không có to giống như mình đi ở Phan Thiết hay ở Phú Quốc. Đây mình được bao nhiêu thùng vậy ta, cái thùng? Dạ nhà em là 25 thùng. 25 thùng. Dạ. 25 có. Đây tại vì nước mắm mình muối truyền thống. Dạ. Từ cái đời ông già bà già tới bây giờ. Cho nên mấy cái thùng đây là vậy, chứ mà nó trên mấy đời rồi chị? Năm. Trên 50 năm hả? Dạ. Trên 30 năm. Trên 30 năm. Dạ. Thùng vậy chứ mà nó lại là cái hồi xưa tới bây giờ là phải trên 30 năm luôn rồi á. Dạ, nó cũng chịu bền bỉ hơn á. Hương Thanh hả? Dạ, Hương Thanh. Hương Thanh Nhân Lý, nước mắm Hương Thanh Nhân Lý. Đó, vì các bạn chúng ta mà đi về cái vùng gần Kỳ Co này ha, chơi thì mình tranh thủ mình ghé đây đến tham quan một cái hộ làm nước mắm từ cũng rất lâu đời rồi, hơn 3 thập niên rồi. Chị là chị tên Thanh luôn? Dạ em tên Hương, em là Mai Thị Hương. Ồ chị Hương. Dạ, chủ cơ sở. Dạ. Hương Thanh là tên ai? Ai nữa? Thanh là ông xã. Nước mắm chồng vợ. Rồi quá vui. Đây đang nhỉ đó phải không chị? Dạ đây đang nhỉ này. Tại vì chào gió làm gì cho nó sạch bụi anh. Vâng. Ngắm mình của nước mắm cá cơm hả chị? Dạ nước mắm niêm cá cơm anh. Nước mắm cá cơm. Thơm quá, thơm ơi là thơm. Không biết sao mà mình nghe cái mùi nước mắm nhỉ, nhiều người chịu cũng được nha. Nhưng mà riêng Colorman là thôi. Trời ơi. Trời ơi, 1 lít ăn thua gì? Chút nữa đi ra quầy hàng á, em chỉ cho mấy anh chấm nước mắm, em bánh tráng chấm nước mắm là thấy hương vị của nước mắm. Ngon quá ngon. Nhà hàng ngay đường mình vào đấy. Vậy hả? Ra cái quầy trưng bày ạ. Quầy trưng bày. Rồi lát ăn thử nước mắm của chị Thanh nha. Chị Hương và anh Thanh. Trong đây nữa nè.
Cũng đây cũng có thêm một số cái bồn nữa ha. Dạ, cái đó À là chị bán lần một can lớn vậy luôn á hả? dạ em bán chai nhỏ. Ủa? Chai cũng có, cân cũng có, tùy theo khách hàng á. À có can 5 lít nè. Dạ. Đúng không chị? Cái can này can 5 lít. Dạ. Ồ. Rồi dễ thương quá. Ồ, đây có nước mắm, nhưng mà nước mắm ở đây nhỏ, mắm ruốc mà lớn. Mắm ruốc thì nó đúng mấy bữa nha. Là phao là phao ghét cái dĩ trên đây. À. Ghét cái dĩ trên đây cho nó sạch, không có bị bụi cát. À. Dạ. Đó, bên cái dĩ tủ kia này. Ừ. Thôi đó, bây giờ lại là da gió này biển không đi được á. Cho nên là em có sản phẩm thì để làm sao? Thì có. Chứ không là phơi đây á. Dạ, phơi trên này. Nói chung mình làm phơi đấy. Còn em ở ngoài cơ sở ở ngoài kia thì em có cái dạng phơi năng lượng là em làm cái phơi cái hải sản một nén. Làm được một nén ha. Chút nữa em mời đồ mình đi ra ngoài đó. Ồ vậy hả? Nói chung mà mình vậy là cái ruốc là bình thường là phơi đây để trên mấy cái khay trên đây. Ủa còn mấy cái bồn xi măng này làm gì chị? À, con cá hả? Ồ. À đây là mấy cái dĩ này phơi ruốc hả? cái dĩ này mình phơi ruốc lên. Là mình kê lên mấy cái ăn đây. Đó, ví dụ như vậy. Kê lên vậy. Là mình sẽ bỏ ruốc lên. Rồi sau khi phơi rồi xong rồi mình đem phơi xong rồi mình vô xay. Trong đây nó có cái miếng mình xay. À, có máy xay ruốc trong đây. Tiếc quá ha, hôm nay không có coi được cái đó ha. À đây cái máy xay ruốc của chị nè. Gửi hình qua đây dễ thương. Đây là nước mắm cứ mình xong rồi vô đây cái mình rót lên chai. À. Hèn, tao đóng chai một chai cho anh coi. Rót ra trong cái. À là cái này là mắm nhĩ bỏ vô đây xong rồi ra là mình đóng chai ra hả? Dạ, mình đóng chai mình làm vậy cho nó sạch á. Tại vì mình để cái chai mình múc á. Nó bị nó tơ hay. Còn mắm ruốc thì rồi thơm quá. Cái nước mắm của chị này thơm quá. mắm ruốc này em cho con. Đó cho em thử một giọt nha. Từ từ đây. Đây, mắm ruốc đây. Ruốc để làm sẵn để trong cái kia thôi. Trong cái đây. Cho đi đó. Xíu. Oh wow. Dạ. Để em thử này chút. Ồ, ngon quá cha. Chai này lít phải không chị? Trời ơi, nói con đường nước mắm từ Bắc vào Nam. Trời ơi, chính ra vậy là ở mình là ở đâu cũng có hết ha. Ở vùng nào cũng có nước mắm hết. Con ngừ muối gì con nước mắm? Dạ, dạ, có cá, có muối là có nước mắm. Ngon quá, thơm quá. Cái mực một nén á. Ở Nhân Lý thì riêng đặc biệt cơ sở Hương Thanh là có cái dàn phao năng lượng bằng mực một nén nha. Dạ, đây nè. Ở ngoài kia này. Cái dàn phao ở ngoài kia. Ở ngoài kia hả? Ồ, chị đầu tư dàn phao năng lượng luôn. Cái dàn phao năng lượng đó tại vì cái hàng một nén á là mình phao trong đó cho nó sạch, không có bụi. Nên là nói chung là cái mực một nén thì bên Hương Thanh là ok nhất rồi ạ. Nhưng mà ở đây chị bán chủ yếu là cái nào nhiều nhất, nước mắm hay là em bán nước mắm nhiều nhất. À, nước mắm nhiều nhất. Nước mắm với mắm ruốc là nhiều. Một tháng thì có thể em bán 1.000 lít nước mắm. Không dịch là một năm bán. Nhưng mà ở đây chị là ghê vậy. Nhà em thì nói chung do. Nhưng mà chị có hợp tác chung với mấy cái hộ ở gần đây không? Dạ em mới thành lập hợp tác xã năm 2019 anh. Chị là cuối năm 2019. Là hợp tác xã là chị đứng đầu luôn. Dạ em đứng đầu. Thì em cũng có hợp tác mấy cái ghe đánh bắt, thuyền đánh bắt đó, cho nên mình có cái nguồn nguyên liệu nó dồi dào. Dạ. Nên là rồi có mấy cái đơn vị để người ta thu mua. Dạ. Rồi tạo công việc làm cho mấy chị em phụ nữ trong cái đội phụ nữ. 1.000 lít hả? 1.000 lít một tháng cũng thật ra. Đây nè, cái thùng của chị nè.
Đây là nửa lít. À đây nửa lít. Dạ. Rồi chút nữa reo rồi kia có cái nhãn. Dạ. Tại vì cái đây mình đóng đây mình ra sản xuất ở đây. Dạ. Nhưng mà reo ngoài kia mình dán nhãn. Dạ, nó có cái phòng mình làm nhãn mát cho nó ok. Dạ. Ok. Vậy cái gì? Dạ. Mà đoàn mình đi. Thôi mình đi ra ngoài coi vô một nắng ha. Dạ, qua cái Cái gì cái phơi phơi một tờ phải không? Dạ. Dạ. Rồi. Em cho em gửi cái micro này đi. Dạ, chị nói cho khán giả nghe cho vui rồi. Dạ. Vậy mà đoàn mình đi ra coi để xem. Thôi đếm hết rồi, đợi chiều chuyển đi mà. Cái dàn phơi phía sau. Dàn phơi phía sau hả? Ồ, dạ. Dạ. Rồi giờ mời khán giả đi xem cái chỗ Em mời anh đây. mực một nắng hả? Dạ, dàn phơi một nắng. Dàn phơi mực một nắng Hương Thanh. Ồ, có quán luôn rồi, trời ơi, quá đã luôn. Triệu ra biển. Rồi vậy tao đi thẳng đường kia được rồi. Ôi mát rượi luôn, thơm quá. Trời ơi, chiên cái gì vậy trời? Chiên trứng hay chiên gì? Ồ, cái máy độc vậy. Cái dàn phơi đây nhưng mà do bữa nay trời gió cho nên biển kia không có đi được nên không có làm mực được. Dạ, em phơi ở trong dàn phơi đây nên ví dụ như phơi ở trong này là nó rất là sạch này, nó không có bụi, không có gì hết. Dạ, nó phơi bằng năng lượng ngoài trời á. Dạ. Trời mà không có gì hết. Dạ bữa nay trời gió nên không có gì. Dạ, gió biển người ta đâu có đi biển đâu, hiếu có. Có gì coi không có gì. Triệu chị về nhà mắm chở cái thùng mắm mẹ đóng xong á bưng ra dán nhãn hả? Ở đây em vừa hợp tác xã đó nên là em có nguồn nguyên liệu đầu vào rồi đầu ra nên là em cũng có phơi rút khô rút đồ đó. Nhờ có cái kho đây mình trữ cái hàng đó. Mình bán cũng được. Không có nội chắc cung ứng cho ở đây cũng không đủ rồi đúng không? Dạ em cung ứng thành phố Hồ Chí Minh. Cung thành phố luôn hả? Nhưng mà chắc thành phố là cũng người Quy Nhơn họ mua chứ. Dạ người Quy Nhơn. Đúng không? Dạ. Họ biết cái chỗ này họ thích, họ quen cái vị. Dạ. Ủa ha, có coi được cái đó đã ha. Dạ, tại vì đúng lại là hồi đó mình mà đi ra mà được cái mùa có mực á. Chắc một tới mà may đúng không? Mấy hôm trước đây chút là nó không có ấy là ngon. Cháu nên vô để chở cái thùng nước mắm ra em dán nhãn. Nước mắm theo công nghệ mình làm ha. Dạ. Đó hay. Này nhà quán nhà luôn. Dạ. Cái đó. Món của chị nè. Dạ, mời anh này. Rồi. Hải sản của mực một nắng. Dạ. Đây đóng chai đó. Vừa là đóng chai nhựa mà vừa là đóng chai thủy tinh luôn. Dạ. Tại vì nói chung mà bữa nay cũng muốn làm giảm bớt cái chai nhựa nên là chuyển sang chai thủy tinh nhưng mà vẫn cũng còn giữ chai nhựa. Dạ. Thành phần cá cơm tới 75%. Dạ. Nhĩ này bao nhiêu độ ta? Dạ nước mắm đây mình làm truyền thống á có 31 độ 31 độ đúng rồi. Dạ. Em ủ 2-3 năm mà nó cũng có 31 độ. 2-3 năm. Dạ. Đúng rồi. Dạ mình làm nguyên chắc nó có bao nhiêu đó không? Đúng rồi. Dạ. Nước mắm nhĩ không có cao đâu. Dạ. Còn cái đây là mắm ruốc nè anh. Mắm ruốc hồi nãy đó. Mắm ruốc. Dạ là em đám nhà đó. Mắm ruốc thanh đây rồi. Đó. Thấy gì cho ngon. Như vậy có 100.000 mấy. Dạ. Chai nước mắm 2 chai thủy tinh này. 100.000. Có cái quai sách như nó ok cái sản phẩm mà làm quà tặng nó cũng ok. Dạ. Giờ nó mực một nắng ở đâu ta? Cái mực một nắng thì là đội tré nữa nè, tré. Đây coi mực một nắng của mình làm á.
Là của mình đó hả? Dạ. Đó. Ồ, nó trắng tươi luôn à, ngon quá. Dạ. Trắng tươi luôn. Một nắng này nhiêu ký ta? Dạ. 800.000 một ký. 800.000 một ký. Cái này là nửa ký không? Dạ nửa ký á. Ồ. Đặc biệt ở Nhân Lý là nó có cái con cá cơm sữa nữa nha anh. Con cá cơm sữa cá đây cơm nè. sữa. Dạ. Cái món đây nấu canh với là rong biển. Nấu canh cũng rong ngon biển. mà nấu cháo anh, nấu cháo trứng á. Dạ. Nấu cháo trứng là mình nấu cháo cá mồm nè. Ở đây kêu cá mồm nhưng mà thực sự ra nó là cá cơm sữa. Dạ. Ồ, ngon quá ha, cá cơm sữa hấp dẫn quá ha. Dạ. Em được chứng nhận 5 sản phẩm ô cốp. Ồ. Dạ. Là cái nước mắm, mắm ruốc, mực một nắng, ruốc khô với cá cơm sữa. Đó, 5 sản phẩm ô cốp. Có chứng nhận đàng hoàng. Dạ. Ruốc khô nằm đâu? Ruốc khô. Dạ, ruốc khô đây. Ồ, cá cơm sữa ngon quá ông ơi. Cỡ cái này kho chắc sự. Ruốc khô này, ruốc khô này. Ruốc khô này. Ruốc ở biển đây á là ruốc nấu, cho nên là con ruốc nó đỏ, nó hồng, nó đẹp. Tự nhiên cái màu nó. Cái này thì bảo quản được bao nhiêu lâu ta? Cái này thì em để là bảo quản 6 tháng. Nhưng mà thực sự ra mình mà bỏ vô tủ á, là mình ăn cả năm cũng được. Dạ. Này một nửa ký một ký? Dạ cái này nửa ký anh. Nửa ký này nhiêu ta? Nửa ký là em bán 75.000. 75.000. Dạ. Ồ, ngon quá nè. Thôi làm món đường bịch đi. Thôi lấy 10 bịch đi. Dạ. Để em giờ cho. Lấy 10 bịch. 75.000. Ruốc khô. Về làm quà cho ekip. Ruốc khô sầu khế. Mấy đứa nó vô vào Đăng khế. bỏ vô cái thùng làm mưa rau. Cô sẽ đóng vô cái thùng sốt. Ủa, cái đó bỏ vô cho vali được mà. Mỗi người có một bịch là ngon rồi. Rồi, chứng nhận ô cốp quá trời nè. Mực một nắng nè, cá cơm khô nè, ruốc khô nè, mắm ruốc nè, nước mắm, 5 loại luôn. Vậy là cái nước mắm của chị Hương Thanh là được chứng nhận nên. Rồi, quý vị các bạn thân mến, thật ra hôm nay rất là tiếc không có được chứng kiến cái cảnh mà làm mắm ruốc này với lại cái phơi mực một nắng của bằng năng lượng mặt trời của chị Hương. Nhưng mà thôi thì con Lâm An cũng xin chia sẻ cái video này để bà con bác mình sau này có đi du lịch ở Quy Nhơn, đặc biệt là ra Kỳ Co hay Nhân Lý, thì mình cũng có một cái điểm để mình đến mình mua cái sản vật để ủng hộ cho bà con địa phương. Đó, thì chị Hương cũng có chia sẻ là chị Hương đang cũng là thành lập một hợp tác xã để mà tạo công ăn việc làm cho bà con cô bác đây sản xuất nước mắm, mắm ruốc, rồi mắm các loại mắm cá này kia. Rồi sản phẩm ở đây nãy mình có thử chút xíu cũng ngon lắm. Nước mắm nhĩ ở đây cũng rất ngon, độ đạm thì 31 độ đạm thôi nhưng mà mình nghĩ là rất là ngon. Rồi xin chào tạm biệt bà con cô bác nha. Xin chào tạm biệt. Rồi nhãn nhãn, tất cả mọi thứ của thủ công hết rồi hả ta? Siêu rồi, thấy nó hít vô.
lắm. Dán nhãn con. Trời, làm thủ công thì cực chết ha. Sức người không à. Nếu mà không chịu thì hàng hóa đi chợ thì em cũng làm cái dây chuyền sản xuất dây chuyền shop á, cho nó đóng chai rồi nó tự dán nhãn luôn. Nhưng mà hỏi ra thì cái dây chuyền nó tới 350 triệu sợ còn nghèo quá không có tiền. Trời. Dạ nên chưa dám vào chưa. Những cái hàng xưởng nước mắm thủ công như vậy thương gì đâu. Yeah.